Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc họa tiết cỏ bốn lá bằng len giống như thế này. Để bắt đầu, chúng ta móc cho mình 5 mũi móc xích. Mũi thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm. Tiếp tục, các bạn móc cho mình 3 mũi kép đôi vào chân móc thứ nhất, mũi kép đôi đầu tiên. Mũi kép đôi thứ hai. Mũi thứ ba. Sau đó chúng ta móc tiếp 4 bính và một mũi dời cùng chân. Như thế là chúng ta có được cái lá cỏ đầu tiên. Tiếp tục để móc cái lá cỏ thứ hai, các bạn móc lên 4 bính. Sau đó cũng là 3 mũi kép đôi cùng chân. Mũi thứ nhất. Mũi thứ hai. Mũi thứ ba. Sau đó cũng là 4 bính. Một mũi dời xuống phía dưới. Chúng ta có cái lá cỏ thứ hai. Cái lá cỏ thứ ba cũng là 4 bính. Ba kép đôi. Mũi thứ nhất. Mũi kép đôi thứ hai. Mũi thứ ba. Sau đó cũng là 4 bính và một mũi dời. Nếu như các bạn móc cỏ 3 lá thì chúng ta sẽ ngừng lại. Còn ở đây mình móc cỏ 4 lá nên mình sẽ móc thêm cái lá sau cùng, cái lá thứ tư. Cũng là 4 bính. Ba kép đôi. Mũi thứ nhất. Mũi kép đôi thứ hai. Mũi thứ ba. Sau đó cũng là 4 bính. Một mũi dời. Như thế là chúng ta đã vừa móc xong 4 lá cỏ. Tục, các bạn sẽ móc tiếp cái viền ở bên ngoài. Trước tiên,
chúng ta móc lên một bính. Sau đó các bạn sẽ móc 3 mũi dời vào 3 chân móc. Mũi thứ nhất, mũi dời thứ hai, mũi thứ ba. Ở chỗ cái mũi kép đôi đầu tiên này, chúng ta móc cho mình một mũi móc đơn vào đây. Sau đó các bạn móc tiếp 5 kép cùng chân với mũi móc đơn vừa móc. Mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi thứ ba. Mũi thứ tư. Mũi móc kép thứ năm. Sau đó chúng ta móc một mũi dời vào cái chân móc kế bên. Tiếp tục, các bạn móc chân móc tiếp theo này 5 mũi kép đôi cùng chân. Mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi thứ ba, mũi thứ tư, mũi kép thứ năm. Sau đó cũng là một mũi móc đơn cùng chân với 5 kép móc. Tiếp tục là 3 mũi dời vào 3 chân kế bên. Mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi thứ ba. Như thế là chúng ta có cái lá cỏ đầu tiên. 3 cái lá cỏ còn lại các bạn cũng sẽ móc giống như thế. Ở lá cỏ tiếp theo, trước tiên chúng ta cũng sẽ móc 3 mũi dời vào 3 chân. Mũi thứ nhất, mũi dời thứ hai, mũi thứ ba. Tiếp tục, ở cái chân kép đôi đầu tiên này, chúng ta móc một mũi móc đơn. Tiếp tục là 5 kép cùng chân với mũi móc đơn vừa móc. Mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi thứ ba. Mũi thứ tư, mũi móc kép thứ năm. Sau đó là một mũi dời vào chân móc kế bên. Tiếp tục ở chân móc tiếp theo sẽ là 5 kép cùng chân. Mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi thứ ba, mũi thứ tư, mũi kép thứ năm. Sau đó chúng ta cũng móc tiếp một mũi móc đơn cùng chân với 5 kép vừa móc. Tiếp tục, các bạn móc 3 mũi dời vào 3 chân kế bên. Mũi thứ nhất, mũi dời thứ hai, mũi dời thứ ba,
Ở hai cái lá cỏ còn lại, chúng ta cũng sẽ móc giống y như thế. Các bạn móc cho hết bốn cái lá cỏ cho mình. Như thế là chúng ta đã vừa móc xong bốn lá cỏ rồi. Chúng ta móc đến cái phần cái cuốn. Ở đây các bạn móc cho mình khoảng 35 đến 40 mũi móc xích để làm cái phần cuốn. Sau khi móc xong 35 mũi móc xích rồi, chúng ta bỏ chân móc thứ nhất, móc từ chân móc thứ hai lần lượt mỗi chân móc là một mũi dời. Mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi dời thứ ba, thứ tư, thứ năm. Các bạn sẽ móc lần lượt cho đến hết cái sợi dây móc xích này cho mình. Và để kết thúc, chúng ta móc một mũi dời vào cái bên. Sau đó chúng ta cắt bỏ cái chỉ thừa đi. Cái phần chỉ còn lại, các bạn sẽ rút chặt nó lại. Sau đó chúng ta dùng luồn nó ra phía sau để giấu cái chỉ thừa này đi. Như thế là lúc này chúng ta đã vừa móc xong cái dây cỏ bốn lá.